Chào mừng quý vị các bạn đã quay trở lại với kênh review và đánh giá xe của Oxycar. Lời đầu tiên, Oxy xin gửi lời chào lời chúc sức khỏe tới tất cả quý vị các bạn. Trong video này, Oxy sẽ cập nhật chương trình giá mới nhất của cả 3 phiên bản Hyundai Kona. Đó là phiên bản Hyundai Kona bản 2.0 tiêu chuẩn, Kona bản đặc biệt máy 2.0 xăng và Kona 1.6 turbo. Trong bảng tính dưới đây sẽ là bảng tính chi tiết về giá lăn bánh tại tỉnh Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cho tất cả các quý khách hàng trả thẳng và tính chi phí trả góp cho tất cả các quý khách hàng tại tỉnh Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Cùng điểm sơ qua lại về chiếc Hyundai Kona và lịch sử của chiếc Hyundai Kona này thì tháng 6 năm 2017, Kona lần đầu tiên ra mắt tại quê nhà Hàn Quốc. Nửa năm sau đó, mẫu xe này được giới thiệu tại triển lãm Los Angeles Auto Show và nhanh chóng mở bán tại nhiều quốc gia trên thế giới với những cái tên khác nhau như Hyundai Encino hay Hyundai Kauai. Hyundai Kona được đưa về Việt Nam vào quý 3 năm 2018 với tham vọng cạnh tranh tại phân khúc SUV đô thị, nơi mà đang có sự góp mặt của Ford EcoSport và Honda HR-V. Sau khoảng hơn nửa năm mở bán thì Hyundai Kona 2021 đã nhanh chóng đạt được thành công khi luôn dẫn đầu phân khúc và khiến cho Ford EcoSport trở thành cự vương, còn Honda HR-V liên tục rơi vào tình trạng ế ẩm. Từ khi Kia Seltos xuất hiện vào giữa năm 2020, vị trí dẫn đầu của Hyundai Kona liên tục bị đe dọa và dần mất ngai vương trong phân khúc. Tuy vậy, đến nay đây vẫn là mẫu SUV cỡ B nhận được sự quan tâm lớn từ khách hàng Việt nhờ thiết kế bắt mắt, trang bị đầy đủ option tính năng tiêu chuẩn và an toàn. Giá xe Hyundai Kona cũng là một cái lý do khiến mẫu xe này dễ dàng tiếp cận người mua trong bối cảnh hết sức cạnh tranh là gay gắt. Thì Oxy cũng xin được cập nhật vào chương trình giá xe luôn. Đầu tiên là chiếc Hyundai Kona máy 2.0 phiên bản tiêu chuẩn. Sau khi trừ hết chương trình khuyến mại đi thì lăn bánh tại tỉnh có giá là 636 triệu, trả góp tại tỉnh là 185 triệu. Tại Hà Nội lăn bánh trả thẳng tại tỉnh là 668 triệu và lăn bánh trả góp tại thành phố Hà Nội là 218 triệu. Lăn bánh trả thẳng tại thành phố Hồ Chí Minh là 656 triệu và lăn bánh trả góp tại thành phố Hồ Chí Minh là 205 triệu. Bước sang phiên bản đặc biệt máy 2.0 mà nhiều anh em mong chờ nhất, có giá niêm yết là 685 triệu, cũng là giá tính thuế cho anh em đấy ạ. Và chương trình trừ hết đi thì lăn bánh tại tỉnh trả thẳng có giá là 703 triệu. Lăn bánh trả thẳng tại Hà Nội là 737 triệu và tại thành phố Hồ Chí Minh là 723 triệu. Trả góp tại tỉnh anh em cần chuẩn bị cho em là 206 triệu. Tại Hà Nội là 240 triệu và tại thành phố Hồ Chí Minh là 226 triệu. Bản turbo cũng là bản mà một số anh em cũng khá là quan tâm. Có giá niêm yết là 735 triệu, cũng là giá tính thuế cho anh em đấy ạ. Và sau khi trừ hết chương trình khuyến mại và ưu đãi từ phía nhà máy cũng như đại lý thì lăn bánh tại tỉnh trả thẳng còn là 763 triệu, trả góp là 223 triệu. Tại Hà Nội lăn bánh trả thẳng là 798 triệu và trả góp là 258 triệu. Chương trình tại thành phố Hồ Chí Minh là 783 triệu trả thẳng và trả góp là 243 triệu. Trên đây bảng tính là bảng chi phí lăn bánh trả góp, em đã bao gồm bảo hiểm thân vỏ, đăng ký đăng kiểm và lệ phí trước bạ. Cùng với đó là bên em hỗ trợ nhóm nợ xấu. Anh em quý khách hàng, quý vị các bạn có nhu cầu mua xe thì hãy nhanh tay liên hệ tới số hotline em đặt dưới góc trái màn hình đây để đặt cho mình một chiếc xe ưng ý nhất. Và giá chắc chắn sẽ còn linh động cho anh em tại thời điểm cuối cùng của tháng 9 này và linh động tại thời điểm anh em đặt xe. Đánh giá về tổng quan của chiếc xe Hyundai Kona thì về phần đầu xe, Hyundai Kona có 2 điểm chi tiết nhận diện thương hiệu ở phần đầu xe. Đầu tiên đó là lưới tản nhiệt tạo hình dáng thác nước, họa tiết bát xích đan xen nhau. Thứ hai đó là cách bố trí đèn chiếu sáng. Cụm đèn định vị ban ngày cùng đèn báo rẽ được rời lên trên, trong khi cụm đèn chiếu sáng chính lại di chuyển xuống dưới. Đây là bố trí đang khá thịnh hành trong 2 năm trở lại đây. Hyundai cũng đã áp dụng trên Santa Fe thế hệ mới. Về khả năng chiếu sáng thì Hyundai Kona phiên bản 2.0 tiêu chuẩn sử dụng đèn là pha cốt dạng halogen, tầm chiếu và cường độ sáng ở mức là tầm trung. 2 phiên bản cao hơn dùng đèn LED chiếu sáng tốt hơn rất là nhiều. Cả 3 phiên bản đều có cảm biến là tự động. Trên áp capo có 4 đường gân vuốt dọc xuống dưới, phía trước là tạo điểm nhấn. Phần thân xe của Hyundai Kona thì thuyết phục nhiều người dùng ở phần thân xe. Điểm hấp dẫn này là các đường roadline kéo về phía đuôi định kiểu dáng thể thao cho xe. Tiếp đến là các đường gân dập nổi, cửa tối ưu thế khí động học. Và cuối cùng là bộ mâm có kích thước lớn. Bản tiêu chuẩn là dùng mâm 17 inch. 2 bản cao hơn là 1.6 turbo và 2.0 dùng mâm 5 chấu là 18 inch. Cả 3 phiên bản đều trang bị gương chiếu hậu gập chỉnh điện tích hợp bản đèn báo rẽ, có sấy gương, tay nắm cửa sơn cùng màu với thân xe và có cảm biến mở cửa lái. Phần khung cửa sổ thì to bản, mạ viền nhựa đen. Hãng xe Hàn là trang bị thêm 2 cái gá góc để tăng tính thể thao cho mẫu xe.
Xe có 5 tùy chọn màu sơn nội ngoại thất. Và quay sang phần đuôi xe thì có thiết kế là đầy đặn, bệ vệ với phần cản gầm lớn, có đèn hậu dạng led, tạo hình thanh mảnh ôm gọn hông xe. Đèn phanh và đèn báo rẽ và đèn lùi đặt gọn trong tấm chắn bùn nối liền với vè của lốp. Ngoài ra còn có đèn báo phanh tích hợp trên đuôi gió. Một điểm hạn chế của Hyundai Kona là dạng cột khá bất tiện khi đi vào hầm chung cư. Ống xả của xe giấu kín dưới phần gầm xe. Bên trong khoang lái thì giống như các sản phẩm thế hệ mới của Hyundai, khoang lái của Kona cũng áp dụng triết lý là HMI và hướng đến người lái với giao diện gọn gàng, dễ làm quen và sử dụng. Tại thời điểm ra mắt năm 2018, khoang lái của Kona thì được nhiều người đánh giá cao về thẩm mỹ và tính thực dụng. Phần táp lô của xe thiết kế theo phương ngang tạo cảm giác rộng rãi, tông màu đen chủ đạo ở tất cả các phiên bản. Vật liệu sử dụng chủ yếu là nhựa cứng, thiếu các chi tiết về nhựa mềm và nhựa giả da. Cột A bố trí là gọn gàng, tạo tầm nhìn thoáng cho người lái. Cửa gió trung tâm bo mềm mại, các viền cửa gió và nút bấm được mạ đều làm nổi bật lên điểm nhấn. Hyundai Kona sử dụng vô lăng 3 chấu được bọc da, cảm giác cầm chắc chắn, các nút bấm tích hợp có tăng giảm âm lượng, chỉnh chế độ đồng hồ, đàm thoại rảnh tay, ga tự động cruise control. Trong phân khúc SUV đô thị thì chỉ có Honda CR-V được trang bị lẫy chuyển số sau vô lăng. Cụm đồng hồ thông số kỹ thuật ở analog truyền thống gồm một màn hình trung tâm và 2 đồng hồ tròn hiển thị là vòng tua và tốc độ. Nhiều khi người hy vọng ở phiên bản nâng cấp và Hyundai Kona sẽ chuyển sang đồng hồ dạng digital tương tự như Accent và Santa Fe. Khu vực bố trí ở vừa tầm người lái, cần số bọc da vẫn sử dụng là phanh tay cơ. Đây cũng là một chi tiết được nhiều người mong đợi trên bản tiếp theo và sẽ là phanh tay điện tử, có giữ phanh tay tự động auto hold. Bên tì tay ở hàng ghế đầu thì tích hợp để các đồ dùng cá nhân như điện thoại, sạc, ví. Các hộc để đồ thì bố trí rải rác quanh cabin và táp ly cửa. Tại thời điểm ra mắt thì trang bị tiện nghi và lợi thế của Hyundai Kona. Mẫu xe hàn quốc trang bị là màn hình giải trí 8 inch, thiết kế dạng nổi duy nhất trong phân khúc lúc đó. Ngoài kết nối USB AUX, Bluetooth, màn hình này còn hỗ trợ là Apple CarPlay và có định vị dẫn đường riêng. Hệ thống âm thanh gồm 6 loa, 4 loa cánh và 2 loa chat. Chất lượng âm thanh ở mức là đánh giá là tầm trung. Hệ thống điều hòa tự động có tốc độ làm mát nhanh và sâu, khá là lạnh. Tuy nhiên chưa có cửa gió cho hàng ghế sau. Và ngoài ra phiên bản cao cấp nhất là Hyundai Kona 1.6 Turbo có thêm cửa sổ trời hàng ghế trước, sạc không dây chuẩn QI và cảm biến phía trước duy nhất trong phân khúc và có tính năng là khử ion trong điều hòa. Nói về Hyundai Kona thì doanh số hàng chục nghìn xe trong 2 năm có mặt trên thị trường đã khẳng định giá trị của chiếc Hyundai Kona này. Một mẫu xe có thiết kế đẹp, nhiều tiện nghi, động cơ khỏe và giá bán cực kỳ hấp dẫn. Tính năng an toàn là bậc nhất trên dòng SUV cỡ nhỏ hạng B này. Đây xứng đáng là lựa chọn cho những gia đình trẻ sống trong nội thành, mua xe lần đầu, và hạn chế lớn nhất là chỉ là độ rộng của hàng ghế thứ hai. Trong xu hướng nở rộ của phân khúc SUV đô thị, Hyundai Kona cần có những sự nâng cấp mạnh mẽ và nhanh chóng để có thể cạnh tranh với các mẫu xe mới và đẹp hơn, nhiều công nghệ hơn. Và anh em nếu thấy hay thì đừng quên nhấn like để đăng ký kênh ủng hộ Oxy nhiều hơn. Oxy sẽ liên tục cập nhật chương trình giá mới nhất của tất cả các hãng và liên tục cập nhật những hình ảnh mới nhất của các dòng xe sắp ra mới đây của năm 2022. Quý khách hàng, quý vị các bạn đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ Oxy nhiều nữa. Cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.